bạn thân mến, ngày 22 tháng 6 năm 1941, bình minh chưa kịp lên thì địa ngục đã ập xuống. Đức Quốc xã chính thức phát động chiến dịch Barbarossa, cuộc tấn công lớn nhất trong lịch sử nhân loại nhằm vào Liên Xô. Không tuyên chiến, không cảnh báo, chỉ có hàng nghìn khẩu pháo, đồng loạt khai hỏa và hàng trăm sư đoàn Đức tràn qua biên giới như một trận cuồng phong. Trong phần 3 này, chúng ta sẽ bước vào những diễn biến đầy khốc liệt của những ngày đầu chiến dịch tại Belorussia và vùng Pribaltic. Các tập đoàn quân Đức mở màn bằng những đòn đánh chớp nhoáng tiêu diệt và bao vây hàng trăm ngàn lính Liên Xô chỉ trong vài ngày. Ở phía Nam, hội chiến biên giới tại Ukraine nổ ra dữ dội, nơi xe tăng, pháo binh và không quân hai bên đối đầu nhau trong những trận chiến tàn khốc kéo dài suốt hàng tuần. Và đặc biệt chúng ta sẽ dừng lại ở pháo đài Brest, biểu tượng của lòng quả cảm Liên Xô, nơi những người lính Hồng quân đã cầm cự hàng tuần liền trong vòng vây tuyệt vọng, chiến đấu đến hơi thở cuối cùng dù không còn ai chỉ huy. Đó là những trận chiến mở đầu cho cuộc đối đầu sinh tử giữa hai cường quốc và là dấu mốc cho một chương lịch sử đẫm máu của Thế chiến thứ hai. Hãy cùng theo dõi đến cuối video để hiểu rõ tại sao những ngày đầu tiên lại đóng vai trò then chốt trong cục diện toàn chiến dịch Barbarossa. Chiến dịch nghi binh của Đức Quốc xã. Tuy đã chuẩn bị lên kế hoạch tấn công Liên Xô, nhưng Đức Quốc xã vẫn chơi trò bắt cá hai tay. Ngoài hiệp ước liên minh phe trục ký với Nhật Bản và Ý năm 1938, phân chia vùng chiếm đóng trên thế giới kể cả Hoa Kỳ, Von Hart, cố vấn của Hermann Göring, vẫn có cuộc đàm phán với Bộ trưởng Thương mại Anh Hudson về việc phân chia ba khu vực hoạt động kinh tế chủ yếu là của hai nước gồm hệ thống thuộc địa Anh, Nga và Trung Quốc. Ngay sau khi ký kết với Ý và Nhật, Hiệp ước chống quốc tế cộng sản ngày 27 tháng 9 năm 1940, Ngoại trưởng Đức von Ribbentrop đã mời đoàn ngoại giao Liên Xô do Molotov dẫn đầu sang thăm Đức. Tại cuộc đàm phán ngày 12 tháng 11 năm 1940, Ribbentrop đề nghị Liên Xô cùng với Đức, Ý, Nhật phân chia thế giới. Tất nhiên, đề nghị này đã bị phái đoàn Liên Xô bác bỏ thẳng thừng. Ngày 3 tháng 2 năm 1941, Hitler ra chỉ thị đặc biệt về việc đánh lạc hướng đối phương. Trong đó, cơ quan tình báo và phản gián của Đức được giao nhiệm vụ tung ra những tin đồn về việc quân Đức chuẩn bị chiến dịch đổ bộ lên các đảo nước Anh với hai kế hoạch có mật danh Đinh Ba và Cá Mập. Để cho mọi việc diễn ra như thật, Hitler còn làm trò nổi nóng và dọa xử bắn tại chỗ hai sĩ quan Đức đã để lộ tin tức về kế hoạch sư tử biển. Các quân đoàn đổ bộ chỉ có bộ khung được thành lập, nhiều nhân viên phiên dịch tiếng Anh được điều đến các đơn vị quân đội Đức đóng trên bờ biển Manche của Pháp. Bộ máy tuyên truyền của Đức Quốc xã do Joseph Goebbels cầm đầu liên tục tung ra những thông tin về việc Đức giả tập trung quân ở biên giới Liên Xô để nghi binh, thực chất để tấn công Anh. Những thông tin về khả năng quân Đức sẽ viễn chinh sang Ấn Độ, tất cả động thái đó đều nhằm đánh lạc hướng bộ máy tình báo của Liên Xô, che giấu ý đồ thực sự của kế hoạch Barbarossa. Vượt lên trên tất cả những màn kịch ngoại giao, những tấm mạng nhện bùng nhùng từ các tin tức đồn đại thật có, giả có, và cả giả lẫn thật cũng có. Ngày 15 tháng 6 năm 1941, cơ quan GPU của Liên Xô nhận được bức điện của điệp viên Nga gốc Đức là Richard Schwartz từ Tokyo, Nhật Bản. Chiến tranh sẽ bắt đầu vào ngày 22 tháng 6. Sau đó 6 ngày, Richard Schwartz tiếp tục gửi một tin nữa để xác nhận cuộc tiến công sẽ được thực hiện trên toàn mặt trận vào lúc rạng sáng ngày 22 tháng 6. Cùng thời điểm này, một tùy viên lục quân Liên Xô tại Berlin cũng gửi báo cáo về Moscow khẳng định chiến sự chống Liên Xô sẽ khởi sự trong khoảng 15 tháng 5 đến 15 tháng 6 năm 1941. Nhưng người đứng đầu cơ quan tình báo GRU Golikov đã không nhận thức được ý nghĩa thực sự của những thông tin quý giá này, và cả Stalin cũng đã xử lý chậm chạp do nghi ngờ tính xác thực của các thông tin đó với niềm tin thái quá vào các nỗ lực ngoại giao để tránh một cuộc chiến tranh. Ngay cả đô đốc tư lệnh Hải quân Liên Xô Kunetsov cũng nhận được báo cáo ngày 6 tháng 5 của tùy viên Hải quân Liên Xô tại Berlin về việc quân Đức có thể khởi chiến vào ngày 14 tháng 5, cũng coi đó chỉ là tin giả do phía Đức tung ra để thăm dò phản ứng của Liên Xô. Diễn biến của chiến dịch. Khái quát. Chiều tối ngày 21 tháng 6 năm 1941, vài người dân Ba Lan đã liều mạng bơi qua sông Bustay gặp những lính biên phòng Liên Xô ở đồn số 9 và đồn số 17 cờ đỏ để báo cáo về việc quân Đức chuẩn bị tấn công vào sáng sớm ngày 22. Tin tức này phù hợp với tin tình báo do trinh sát ngoại biên các đồn biên phòng miền Tây báo cáo về việc quân Đức tập trung vô số xe tăng, pháo binh và bộ binh sát đường biên giới. Cũng thời điểm trên, một thượng sĩ Đức thuộc Trung đoàn 222, Sư đoàn Bộ binh 73 chạy sang Liên Xô tại khu vực Tây Vladimir Volinsky
thuộc quân khu đặc biệt Kiev quả quyết rằng quân Đức sẽ tấn công vào 4 giờ sáng ngày 22 tháng 6. Nhiều đơn vị biên phòng và quân đồn trú sát biên giới của các quân khu phía Tây Liên Xô đều qua bộ tư lệnh của mình liên tiếp gửi về Moscow những tin tức tương tự. Bộ trưởng Dân ủy Quốc phòng Timoshenko, Tổng tham mưu trưởng Zhukov và Cục trưởng Cuộc tác chiến Vatutin thống nhất đề nghị khởi động khẩn cấp kế hoạch Kovo 41. Nhưng thay vì đưa quân đội Liên Xô vào tình trạng sẵn sàng chiến đấu ngay lập tức và tuyên bố tình trạng chiến tranh, Stalin và tập thể Hội đồng Quốc phòng Liên Xô lại nghi ngờ đó là tin tình báo giả để khiêu khích, nên quyết định chỉ tiến hành những biện pháp hạn chế, chủ yếu có tính đề phòng với tinh thần, không được rơi vào âm mưu khiêu khích có thể gây ra những rắc rối lớn. Ngoài những biện pháp đề phòng, bức điện hỏa tốc lúc 2 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 6 được chuyển đến các quân khu biên giới phía Tây còn quy định không có lệnh đặc biệt, không được tiến hành bất kỳ biện pháp khác nào. Lúc 3 giờ 30 phút, Đức Quốc xã đã tấn công lãnh thổ Liên Xô. Cuộc chiến tranh vệ quốc của Liên Xô chính thức mở màn. Mở màn chiến dịch, không quân Đức Luftwaffe tấn công các sân bay và các mục tiêu quân sự bên trong lãnh thổ Liên Xô từ ven biển Baren đến ven bờ Biển Đen. Trong vòng vài giờ sau đó, 152 sư đoàn gồm 3,2 triệu quân Đức cộng thêm 38 sư đoàn các nước chư hầu, dẫn đầu bởi các sư đoàn thiết giáp ồ ạt vượt qua biên giới, bắt đầu cuộc chiến quân sự theo đường lối chiến tranh chớp nhoáng Blitzkrieg lớn nhất lịch sử, nhắm vào mục tiêu đánh bại Hồng quân và xóa sổ Liên Xô trong vòng 2 đến 3 tháng. Theo kế hoạch, chiến dịch được chia thành 3 mũi. Mũi thứ nhất của cụm tập đoàn quân Bắc gồm 26 sư đoàn, trong đó có 3 sư đoàn thiết giáp và 2 sư đoàn cơ giới hóa, tấn công qua các nước Cộng hòa vùng Baltic và Bắc Nga. Mũi thứ hai của cụm tập đoàn quân Trung tâm gồm 49 sư đoàn, trong đó có 9 sư đoàn thiết giáp và 6 sư đoàn cơ giới hóa, tấn công Smolensk, sau đó qua Belarus tới Moscow. Mũi thứ ba của cụm tập đoàn quân Nam gồm 41 sư đoàn, trong đó có 5 sư đoàn thiết giáp và 4 sư đoàn bộ binh cơ giới hóa, tấn công vào vùng đông dân chủ phú Ukraine, chiếm Kiev, sau đó triển khai xuống phía Nam, tới sông Volga và vùng dầu hỏa Caucasus. Ở giai đoạn đầu của chiến dịch, Hồng quân Liên Xô hoàn toàn bị bất ngờ và không kịp phản ứng. Chỉ trong 3 ngày đầu tiên, gần 4.000 máy bay đã bị phá hủy khi đang đậu trên sân bay. Các đồn biên phòng nhanh chóng bị tràn ngập. Ở phía Bắc, tập đoàn quân thiết giáp số 4 của Đức xuyên qua giữa 2 quân đoàn Hồng quân, sau đó bao vây và tiêu diệt 2 quân đoàn này. Ở mặt trận trung tâm, tập đoàn quân thiết giáp số 2 vượt qua sông Tây Bớt vào phía Nam. Tập đoàn quân thiết giáp số 2 đột phá qua khe giữa 2 phương diện quân Hồng quân ở sông Neman, vận động thành 2 gọng kìm thọc sâu hợp điểm tại Minsk, khiến 32 sư đoàn Hồng quân bị bao vây trong núi và sau đó bị tiêu diệt. Đến ngày 9 tháng 7, quân Đức liên tục đánh bại quân đội Liên Xô trên lãnh thổ phía Tây, lãnh thổ Litva và Latvia và hầu khắp lãnh thổ Belarus cũng như miền Tây Ukraine. Ngày 29 tháng 6 năm 1941, Minsk rơi vào tay quân Đức. Pskov rơi vào tay quân Đức vào ngày 9 tháng 7 năm 1941. Ngày 10 tháng 7 năm 1941, quân Đức đột kích Leningrad rồi tiến hành bao vây. Ở giai đoạn 2, trên mặt trận trung tâm, tập đoàn quân thiết giáp số 2 của Đức vượt qua sông Donetsk, vận động bao vây Smolensk ở phía Nam. Tập đoàn quân thiết giáp số 3 tiến công Smolensk từ phía Bắc. Sau khi hợp điểm thành công, 2 gọng kìm phong tỏa 3 tập đoàn quân Hồng quân trong túi, bắt sống 18 vạn tù binh, chiếm xong Smolensk vào ngày 10 tháng 9 năm 1941. Tập đoàn quân thiết giáp số 2 được lệnh quay về phía Nam, phối hợp với cụm tập đoàn quân Nam đánh về phía Bắc thành 2 gọng kìm bao vây Kiev, tiêu diệt và bắt giữ 43 sư đoàn Hồng quân với tổng số 60 vạn người cùng nhiều vũ khí hạng nặng. Đến ngày 1 tháng 9, quân Đức đã đánh bại Hồng quân ở miền đông Belarus, Estonia và vùng giáp ranh với Nga, gần như toàn bộ Ukraine. Đến cuối tháng 10, phần còn lại của Ukraine trừ Crimea đã thất thủ. Uman bị chiếm vào ngày 10 tháng 8 năm 1941. Kiev Riga thất thủ vào ngày 30 tháng 9 năm 1941. Ngày 16 tháng 10 năm 1941, Odessa thất thủ. Kharkov, trung tâm công nghiệp lớn thứ hai ở Ukraine, đã rơi vào tay quân Đức vào ngày 24 tháng 10 năm 1941, nhưng Liên Xô đã kịp sơ tán các nhà máy, kỹ sư và công nhân về phía đông.
Giai đoạn 3, các tập đoàn quân đoàn thiết giáp của Đức lặp lại bài tấn công bằng 2 gọng kìm thắng lợi thêm một lần nữa ở vùng Weimar, bao vây 4 tập đoàn quân Hồng quân trong túi, tiêu diệt và bắt sống gần 60 vạn người, nâng tổng số Hồng quân bị tổn thất xấp xỉ 3 triệu. Nhưng đây cũng là dấu chấm hết cho những thắng lợi của quân Đức trong chiến dịch Barbarossa, khi sau đó Hồng quân đã phản công thành công ở trận Moscow, tiêu diệt hoặc đánh thiệt hại nặng 50 sư đoàn Đức ở phía Nam. Quân Liên Xô cũng phản công thắng lợi trong trận Rostov. Ở phía Bắc thì Leningrad vẫn kiên trì cố thủ. Quân Đức thất bại trong mục tiêu đánh nhanh thắng nhanh, biến mặt trận phía Đông thành một cuộc chiến tranh tiêu hao tổng lực. Mặt trận Belorussia và vùng Pri-Baltic. Tại hướng Belorussia, tổng hành dinh quân đội Đức tập trung lực lượng mạnh nhất của chiến dịch gồm 29 sư đoàn trên đất Ba Lan và 21 sư đoàn ở Đông Phổ, trong đó có 15 sư đoàn xe tăng, 2 mũi tấn công vu hồi sâu vào 2 hướng Bắc và Nam thành phố Brest, Litovsk. Cánh quân phía Bắc do tập đoàn quân xe tăng số 3 của tướng Hermann Horst dẫn đầu, có tập đoàn quân số 9 tiến theo sau, mở mũi đột kích từ Benrostok vượt qua Lida và Molodechno đến Borisov. Tại phía cực Bắc của hướng này, tập đoàn quân số 2 có quân đoàn xe tăng 8 dẫn đầu phát triển tấn công đến Vilnius. Cánh quân phía Nam có tập đoàn quân xe tăng số 2 của tướng Hen Guderian dẫn đầu và tập đoàn quân số 4 tiến theo sau đột kích từ phía Nam Brest qua Koprin, Branovichi, Sluchk, Pukhavichi đến Bererina. Ngay trong ngày 22 tháng 6, Bộ Chỉ huy tối cao Liên Xô hầu như bị đứt liên lạc hoàn toàn với quân khu đặc biệt miền Tây. Chỉ biết được không quân của quân khu thiệt hại rất lớn. Trinh sát đường không chỉ nắm được tình hình chung nhất là quân đội Đức đã đột nhập lãnh thổ với chiều sâu từ 15 đến 20 km. Cũng trong ngày đầu chiến tranh, nhiều sư đoàn và quân đoàn thuộc quân khu đặc biệt miền Tây từ ngày 23 tháng 6 đổi tên thành phương diện quân Tây đã độc lập tác chiến với quân Đức. Thông tin liên lạc bị đứt làm cho việc chỉ huy không thể thực hiện được. Ngay cả khi liên lạc được nối lại, Đại tướng Pavlov, tư lệnh phương diện quân, cũng thường có những quyết định không còn phù hợp với tình hình. Kết quả là ngày 25 tháng 6, các tập đoàn quân 3 của Trung tướng Kuneshov và tập đoàn quân 4 của Thiếu tướng Korokov, ngay cả khi được tăng cường, quân đoàn cơ giới 14 vẫn rút lui vô tổ chức khỏi Gopno và Brest. Hành động đó đã đẩy đồng đội của họ là tập đoàn quân 10 do Thiếu tướng Golubev chỉ huy vào tình trạng nửa hợp vây tại khu phòng thủ Osovets trên bờ sông Naril. Phó tư lệnh phương diện quân Tây Trung tướng Bosdin đã sử dụng quân đoàn kỵ binh 6, các quân đoàn cơ giới 6 và 11 tổ chức phản kích từ Sokolka vào sườn trái của tập đoàn quân xe tăng 3 Đức. Mặc dù cuộc phá vây không thành công, nhưng đoàn phản kích này đã buộc tập đoàn quân xe tăng 3 Đức phải phân chia lực lượng để nhổ cái rằm Sokolka Osovets tại Slonim. Một bộ phận lớn quân đoàn cơ giới 6 Liên Xô được trang bị các loại xe tăng cũ BT-7, T-26 và T-28 đã bị tập đoàn quân xe tăng 2 Đức bao vây tại đây. Quân đoàn đã phải bỏ lại hầu hết xe tăng sau khi đã sử dụng đến những viên đạn cuối cùng, những giọt dầu cuối cùng và chiến đấu như bộ binh để mở đường máu rút lui. Tư lệnh quân đoàn cơ giới 6, tướng Khakislevich và tư lệnh quân đoàn kỵ binh 6, tướng Nikitin đã tử trận. Ngày 26 tháng 6, quân đoàn cơ giới 39 thuộc tập đoàn quân xe tăng 3 Đức đã tiếp cận khu phòng thủ Minsk và chạm súng với quân đoàn khinh binh 5 Liên Xô do tướng Yushchenko chỉ huy. Bộ Tư lệnh phương diện quân Tây lấy từ lực lượng dự bị của họ, quân đoàn khinh binh số 2 do tướng Yermakov chỉ huy, chỉ có 2 sư đoàn 100 và 161 tăng cường cho khu phòng thủ. Đêm ngày 26 tháng 6, quân đoàn cơ giới 47 thuộc tập đoàn quân xe tăng 2 Đức cũng tấn công Minsk từ phía nam. Minsk đứt liên lạc với Moscow từ rạng sáng ngày 26 tháng 6. Bộ Tổng Tư lệnh tối cao quân đội Liên Xô triệu tập tướng Zhukov đang chỉ đạo mặt trận Tây Nam về Moscow để tìm biện pháp khôi phục tình hình mặt trận miền Tây. Trong 2 ngày 27 và 28, do vẫn không có tin tức gì về đại tướng Pavlov, bằng tất cả các kênh liên lạc có thể có, Zhukov đã lập tức nắm tình hình và chỉ đạo tướng I.E. Klimokis, tham mưu trưởng phương diện quân Tây, tập hợp tất cả các lực lượng còn lại để chặn đường hợp vây của 2 cánh quân xe tăng Đức đang tiến đến hợp điểm Borisov. Song tất cả đã quá muộn. Chiều 28 tháng 6, tập đoàn quân xe tăng 2 Đức đã chiếm thành phố Minsk. Ngày 27 tháng 6, Bộ Tổng tham mưu quân đội Liên Xô đề nghị thành lập phương diện quân dự bị gồm các tập đoàn quân 13, 19, 20, 21, 22 và bố trí nó ở đông Belorussia trên tuyến Bắc Dvina, Polstok, Vitebsk, Osa, Mogilev và Mori.
Điều động các tập đoàn quân 24 và 28 bố trí phía sau phương diện quân này tại tuyến Selisarovo, Smolensk, Roslav, Gomel. Nguyên soái Liên Xô Budyonny được đề nghị chỉ định làm tư lệnh phương diện quân. Stalin chuẩn y ngay tức khắc đề nghị này. Ngày 30 tháng 6, Stalin ra lệnh triệu tập về Moscow đại tướng Pavlov, tư lệnh thiếu tướng Klismokis, tham mưu trưởng thiếu tướng Klis, tư lệnh pháo binh thiếu tướng Grigoyev, chủ nhiệm thông tin phương diện quân miền Tây. Họ đều bị cách chức ngay lập tức và bị đưa ra xét xử tại tòa án binh sau đó ít ngày. Nguyên soái Liên Xô Timoshenko được cử làm tư lệnh phương diện quân Tây, phó tư lệnh là trung tướng Yeryomenko. Phương diện quân dự bị chuyển thuộc toàn bộ 6 tập đoàn quân cho phương diện quân Tây lùi về giữ tuyến Selisarovo, Smolensk, Roslav, Gomel để cơ cấu lại với 2 tập đoàn quân 24 và 28 vừa được chuyển thuộc cùng 3 tập đoàn quân đang trong quá trình tập hợp từ lực lượng dự bị động viên. Trong chiến dịch Minsk, không tính 93.000 binh sĩ bị chết và bị thương, 324.000 quân Liên Xô đã bị quân Đức bắt giữ, cùng 2.300 xe tăng thiết giáp bị phá hỏng hay loại khỏi vòng chiến. Tại vùng Pri-Baltic. Tại hướng Pri-Baltic, cụm tập đoàn quân Bắc của thống chế Wilhelm Richter von List nắm trong tay 29 sư đoàn triển khai tấn công dọc theo bờ biển và khép chặt sườn phải cùng với cụm tập đoàn quân trung tâm tại tuyến Vilnius, Pskov. Ngày 26 tháng 6, tập đoàn quân 8 của Liên Xô bao gồm 5 sư đoàn bộ binh, 2 sư đoàn xe tăng, 1 sư đoàn cơ giới hóa, 3 trung đoàn pháo binh và 1 lữ đoàn pháo chống tăng bị đứt liên lạc, bị thiệt hại nặng và phải lùi về Riga. Trên chính diện bị đẩy sâu vào đến 100 km thuộc quân khu Pri-Baltic. Tập đoàn quân 11 gồm 8 sư đoàn bộ binh, 2 sư đoàn xe tăng với 640 xe tăng, 1 sư đoàn cơ giới hóa, 1 trung đoàn xe mô tô và 1 trung đoàn pháo binh bị đẩy lùi về Polotsk. Bộ Tổng tham mưu quân đội Liên Xô điều quân đoàn cơ giới 21 từ quân khu Moscow đi ứng cứu cho tướng này, trong khi mối đe dọa nghiêm trọng nhất đối với quân đội Liên Xô lại không phải là đây mà là khu vực cận Minsk. Tại đây, 3 tập đoàn quân 3, 4 và 10 của quân đội Liên Xô đang có nguy cơ bị hợp vây. Sau khi quân khu Pri-Baltic chuyển đổi thành phương diện quân Tây Bắc, các tập đoàn quân 8 và 11 Liên Xô đã thoát khỏi vòng vây, nhưng do không có chỉ huy, tham mưu trưởng Klyanov bị cơ quan phản gián quân sự NKVD bắt, không rõ số phận của tư lệnh Kuneshov và chính ủy Diprova ra sao. Các tập đoàn quân này đã tản mát trên nhiều hướng và hầu như đã tan rã. Đại bản doanh quân đội Liên Xô đã cử Trung tướng Vatutin làm tham mưu trưởng phương diện quân này, đồng thời điều quân đoàn cơ giới 21 của tướng Leluishenko tiến ra chặn quân Đức tại Daugavpinsk. Quân đoàn này chỉ chặn được quân đoàn xe tăng 56 của Đức trong 1 tuần, rồi buộc phải rút lui về giải phòng ngự của tập đoàn quân 27 do thiếu tướng Berardin chỉ huy. Thừa thắng, tập đoàn quân 4 của Đức của tướng Erich Hofner tiếp tục ép tập đoàn quân 27 Liên Xô phải lùi và đánh chiếm thành phố Pskov. Đến ngày 30 tháng 7, phương diện quân Tây Bắc Liên Xô đã để mất hầu như toàn bộ vùng Pri-Baltic với các trung tâm quan trọng như Vilnius, Lida, Riga, Pskov, Luga. Quân số còn lại của tập đoàn quân 8 Liên Xô bị vây tại Tallinn và đến ngày 28 tháng 8 phải bỏ Tallinn, rút lui theo đường biển về Leningrad. Kết thúc của hội chiến biên giới Liên Xô tại Belarusia và các nước Cộng hòa vùng Baltic, quân đội Đức Quốc xã đã chiếm đóng toàn bộ khu vực này. Các bạn thân mến, vào những ngày đầu của cuộc xâm lược, quân Đức tưởng chừng như không thể bị ngăn cản. Lực lượng Hồng quân rơi vào hỗn loạn, các thành phố lớn lần lượt thất thủ và cả thế giới dường như tin rằng Liên Xô sẽ sụp đổ chỉ trong thời gian ngắn. Quân Đức tiến như vũ bão, chỉ trong vài tuần, hàng trăm ngàn binh sĩ Hồng quân đã bị bao vây, tiêu diệt hoặc bắt sống. Các thành phố trọng yếu lần lượt thất thủ, cả thế giới ngỡ ngàng trước tốc độ tiến công khủng khiếp của Wehrmacht, tưởng chừng như không có gì có thể cản nổi bước chân của họ. Về phía Liên Xô, mặc dù đã có những điều chỉnh từ phía Stalin, cắt chức những tướng lĩnh không chứng tỏ được bản lĩnh và tài năng chiến thuật để thay thế những người phù hợp hơn. Tuy nhiên, với sức mạnh khủng khiếp của mình, Đức Quốc xã đã cho thấy khả năng làm chủ tình hình trên chiến trường của họ vào thời gian đầu của cuộc chiến. Với Liên Xô, cuộc chiến mới chỉ bắt đầu. Liệu Hồng quân có thể đứng vững trước cỗ máy chiến tranh của Đức Quốc xã? Hẹn gặp lại các bạn trong phần tiếp theo.
Nếu các bạn thấy video hấp dẫn, đừng quên like, share và subscribe, đồng thời bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo của loạt video về chiến dịch Barbarossa các bạn nha. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Thân ái chào các bạn.